ngày 7 tháng 6 năm 2022 thêm 960 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 7 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có 960 ca mắc COVID-19 mới tại 41 tỉnh, thành phố. Trong ngày F0 khỏi gấp gần 10 lần số mắc mới, không có ca COVID-19 nào tử vong hôm nay. Tính từ 16 giờ ngày 6 tháng 6 đến 16 giờ ngày 7 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 960 ca nhiễm mới đều ghi nhận trong nước, tăng 158 ca so với ngày trước đó. Tại 41 tỉnh, thành phố có 822 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 192, Yên Bái 67, Phú Thọ 55, Đà Nẵng 54, Nghệ An 48, Hải Phòng 42, Vĩnh Phúc 40, Thành phố Hồ Chí Minh 35, Hải Dương 35, Lào Cai 34. Bắc Ninh 31, Hòa Bình 28, Quảng Ninh 25, Tuyên Quang 24, Thái Nguyên 22, Thái Bình 18, Sơn La 18, Quảng Bình 16, Bắc Cạn 16, Quảng Trị 15, Hà Tĩnh 15, Hà Nam 14, Hà Giang 12. Lạng Sơn 11, Hưng Yên 10, Nam Định 10, Lâm Đồng 10, Bắc Giang 9, Thanh Hóa 9, Bình Phước 8, Điện Biên 6, Bà Rịa Vũng Tàu 6, Cao Bằng 6, Bình Thuận 5, Gia Lai 3, Ninh Bình 3, Khánh Hòa 2, Đồng Nai 2, Cà Mau 2, Kiên Giang 1, Cần Thơ 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh -45, Đắk Nông -24. Hà Nội -12. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Đà Nẵng +44, Nghệ An +44, Phú Thọ +30. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua: 929 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.727.005 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.327 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.719.243 ca. Trong đó có 9.520.473 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.602.019, Thành phố Hồ Chí Minh 609.569, Nghệ An 484.855, Bắc Giang 387.599, Bình Dương 383.781. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 9.309 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.523.290 ca. Thở oxy qua mặt nạ 49 ca. Thở oxy dòng cao SFNC 2 ca. Thở máy không xâm lấn 1 ca. Thở máy xâm lấn 5 ca. ECMO 0 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 6 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 7 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.081 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 6 tháng 6 có 179.830 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 222.252.825 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 199.913.862 liều, mũi 1 là 71.481.268 liều, mũi 2 là 68.798.098 liều, mũi 3 là 1.507.118 liều, mũi bổ sung là 15.057.068 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 42.577.726 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 492.584 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.485.275 liều, mũi 1 là 8.943.040 liều, mũi 2 là 8.542.235 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 4.853.688 liều, mũi 1 là 4.275.716 liều, mũi 2 là 577.972 liều.